cưới. Quang Bảo và chị Cát Tường xin được chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu là cưới. Cát Tường và Quang Bảo luôn luôn nôn nao đến chương trình Yêu là cưới mỗi tuần để được lắng nghe câu chuyện từ những cặp đôi họ đang yêu nhau. Đôi nào mà đang yêu nhau hoặc đang băn khoăn hoặc đã có ý định tiến tới hôn nhân rồi thì hãy mạnh dạn đến với chúng tôi. Có những cái gút mắt gì chúng tôi sẽ cùng gỡ rối cùng các bạn để chúng ta tiến đến một cái mái ấm gia đình hạnh phúc nha. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Thì em cũng giới thiệu đây là chị gái vua lên thi đại học. Trời ơi, cái gì Trúc Quốc vậy ông? Rồi, mời hai bạn. Đẹp đôi quá. xanh tươi quá. Ok, hôm nay mình đối trọng với bên kia đó. Bên kia xanh, bên đây hồng. Đẹp nha. Ủa em Hồng đâu? Em chấm bi hồng chứ. À vậy hả? Rồi, hai bạn trẻ mời hai bạn giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Tiến, sinh năm 1991. Thì em yêu thích màu xanh. Vậy là em là ăn theo cái màu của bạn em hả? Không, em thích màu xanh. Ồ, một sự trùng hợp nữa. Em tên gì? Em tên là Thảo, sinh năm 1990. Hai bạn quen nhau bao lâu rồi mà bây giờ đã chuẩn bị là sắp cưới? Dạ, quen nhau thì cũng phải 2 năm rưỡi rồi ạ. 2 năm rưỡi. Hai bạn còn nhớ lần đầu tiên hai người gặp nhau như thế nào không? Em thì tham gia nghĩa vụ quân sự, thì bạn là làm công tác đoàn ở địa phương nên bạn sẽ đi chụp hình. Cái là tình cờ hai người gặp nhau. Lần đầu gặp nhau thì em cũng thấy bạn xinh xinh dễ thương. Cầm cái máy chụp hình đi lanh quanh đó, nên mình thấy mến mến. Nhưng mà lúc đó thì dạng như chưa có mối quan hệ nào, không có liên quan gì hết nên không có dám bắt chuyện. Mà hôm đó là em chuẩn bị đi tòng quân. Dạ đúng rồi. Vậy coi như gặp nhau có lần chút xíu đó là đi luôn rồi. Gặp nhau mà cảm thấy ngại ngùng như vậy rồi làm sao mà giữ liên lạc được với nhau? Mấy tháng sau thì mới liên lạc được với nhau. Khi mà em được sử dụng điện thoại vào trong ngày nghỉ, giờ nghỉ á, thì em tìm nhưng mà không ra. Là cố tình tìm bạn này. Dạ, nhưng mà lại không ra. Tại vì bạn để avatar hình em bé. Nhưng mà lúc đó bạn có biết tên tuổi gì của người ta không? Dạ cũng không biết tên luôn. Trời ơi, thương quá vậy. Sao lúc đó mình vội vàng mình không kịp đá lông nheo cái ngoéo cái hỏi thăm liền. Sao lúc đó để cho cơ hội vụt qua. Còn em, ấn tượng đầu tiên của em với anh ấy là như thế nào? Hôm đó là không khí hội trại tòng quân á, rất là sôi nổi. Mà bạn của em là một người sôi nổi nhất trong cái hội trại nên là em để ý rất là nhiều. Kiểu bạn nhoi quá đó phải không? Ấn tượng về điều đó. Em thấy là có rất là nhiều bạn nữ đến tiễn nhưng mà bạn này mặc lại rất là khó chịu. Mà em không biết tại sao lại rất là khó chịu, mà em lại thấy con trai mà lại khó chịu với lại con gái như vậy thì em không thích. Sao khó chịu với bạn nữ lên đưa tiễn mình, sao khó chịu vậy em? Hay là lúc đó bạn chỉ mong muốn là có bạn trai lên đưa tiễn bạn? Hay là lúc đó bạn chỉ mong muốn là có bạn trai lên đưa tiễn bạn? Bậy rồi. Đây thấy nữ khó chịu. Dạ tại vì lúc đó thì cũng còn mấy tiếng nữa là lên đường đi, mà cái môi trường mới bỡ ngỡ chưa biết. Với lại gặp mấy bạn nữ thì thấy ngại. Mà mấy bạn đó là ai, là cái gì của em mà lên gặp em? Dạ cũng có bạn thân, rồi người yêu cũ, hay là em gái mưa gì đó. Trời ơi, có em gái mưa nữa hả? Dạ. Người yêu cũ mà em gái mưa là em nuôi đó chị. Rồi coi như lần đầu tiên là trất quốc rồi đó. Coi như là nhìn thấy trẻ con nè, rồi nhoi nè, rồi kiểu cảm giác là Khó chịu với phụ nữ, nữa. không được, mất điểm. Em chơi chung với lại một người em thì cái người em đó lại học chung với bạn của em, đăng lên Facebook á, một cái status gì đó thì vô tình em với lại bạn em Cùng vô comment thì mới phát hiện ra. Thì em thấy cái mặt này hình như quen. Trời ơi sao mà giờ khác dữ vậy. Mặt rất là đen nhưng mà rất là đàn ông, nhìn rất là chững chạc, rất là lớn. Xong rồi nhìn hình mặc đồ bộ đội á chị, thế là mê lắm. là lúc đó thích hơn, là lúc đó bắt đầu mới thích. Lại còn là lính hải quân nữa, thế là mới có ý định là chọc ghẹo xem coi sao. Mà lúc đó là bao lâu sau cái lần chia tay chụp hình đó? Dạ rơi vào khoảng cái gì? Gần 1 năm đó chị. gần Trời ơi, để cho sau mới cơ tìm hội thấy nhau vượt hả? qua mất 1 năm luôn á hả? Trời ơi. Phí quá. tại vì trong môi trường quân đội mình không có được xài điện thoại này nọ chị. Không, vậy là hai người này vẫn có duyên với nhau nè. Chính xác, chính xác. Duyên chị em. Lúc đó vẫn gọi nhau là chị em. Hả? Thiệt luôn hả? Dạ đúng rồi ạ. Rồi tôi nói chơi mà trúng vẫn mệnh. chọc là chị ơi anh yêu em. Rồi là lúc đó ai tấn công ai trước, ai làm quen ai trước? Bạn thì thấy cái mặt em trên Facebook
nên là sẽ chủ động ép đích em, nhưng mà em là người tấn công trước. Rồi lần hẹn hò mà gặp mặt đầu tiên sau 1 năm trời là lần đó như thế nào? Tranh thủ về vài tiếng thì có hẹn gặp ra để đi ăn, đứng chờ phải nửa tiếng rồi mới chở bạn đó đi được. Bạn chở đi tưởng là đi ăn 2 người, nhưng mà đến cái chỗ ăn thì không phải là 2 người mà là nguyên một nhóm bạn hồi xưa học chung với bạn luôn. Lúc đó cũng hơi ngượng ngại ngại lắm, mà rồi cũng phải chịu đựng im lặng. Tự nhiên lần đầu tiên gặp mặt cái đưa ra gặp bạn bè đông vậy luôn, chưa hỏi ý kiến của người ta luôn. Dạ, tại vì không có thời gian chị nên mình kết hợp gặp luôn. Tranh thủ Dạ. Không có thành ra Nhưng mà là lỡ như người ta ngại người ta bỏ về thì sao? Dạ không, chắc là em nghĩ em cũng quyến rũ. Đám bạn của em cũng đòi em giới thiệu, thì em cũng giới thiệu đây là chị gái vui lên thi đại học. Trời ơi, cái gì trất quớt vậy ông? Bữa nào em đi ăn gia đình em dẫn chị đi nha Trinh Tường. Không hỏi đi cưng, hỏi. Vậy là lần đó đâu có tính là lần hẹn hò yêu nhau. Em cũng tấn công qua Facebook cũng một vài lần là được về tranh thủ trong ngày giống như lần đó thì cũng gặp nhau. 2 đứa hay là đông người? Dạ cũng đông. Lần nào cũng đông hết. Người ta lâu lâu người ta tranh thủ người ta về thì người ta phải gặp 2 người chứ sao cứ đông hoài vậy? Lúc đó bộ đội thật thà lắm chị. Chưa gọi là yêu nhau, chừng nào mới chính thức là tỏ tình yêu nhau? Dạ là vào ngày 1 tháng 4. Trời, lựa trúng cái ngày gì kỳ vậy? Ngày 1 tháng 4 Dạ đúng rồi. bạn đi tỏ tình. Dạ. Rồi tỏ tình sao? buổi trưa thì Tiến có tranh thủ nhắn tin cho em bảo là có chuyện quan trọng cần để nói. Nhưng mà hôm đó tự dưng lại quan trọng lên như vậy. Trịnh trọng quá ha. Dạ. Cái em mới lúc đó em cũng bận, em cũng nhắn tin lại là Thảo đang bận lắm, thôi để có gì tối đi. Thì tối về mới cũng quên luôn. Tiến cũng gọi điện thoại, hình như là cũng có chút men trong người. Tiến mới nói là bạn gái Tiến nha. Cái em mới nói là sáng giờ chị bị chọc nhiều lắm rồi nha Tiến, không đùa đâu. Rồi Tiến nói sao? Dạ thì để em tả sơ quan cảnh lúc đấy. Thì em đang ở trên tàu. Em đang ở trên tàu. Thì là sóng vỗ rồi gió thổi rồi trăng sao gì lãng mạn lắm. Có hơi men không? Dạ. Có hơi men Dạ không? không. Sao bạn này mới nói là chắc là có hơi men? Thì Chắc nghe tiếng gió. không, tại thấy hôm đó em can đảm tỏ tình nên bạn tưởng Không, bạn đó bữa đó cũng say mà say sống chứ không phải là say. thấy mấy cái ngày này người ta tỏ tình xạo với nhau á, nên em thử là mình là người tỏ tình thiệt xem thế nào. Là em biết ngày hôm đó là ngày cá tháng 4 luôn. Dạ. Em cố tình em làm ngay ngày đó. Dạ. Rồi. Để lỡ có bị từ chối đỡ quê đúng không? Đúng rồi anh, lúc đó em cũng nghĩ vậy. Không, ngày xưa tôi cũng có lần y chang vậy đó mà dính luôn á. Có luôn hả? Có. Chừng nào cưới? Chuyện 10 năm trước rồi chị. Thảo cũng có hỏi em không phải canh ngày cá tháng 4 mới tỏ tình người ta không. Cái em nói đâu có, anh đâu biết hôm nay là ngày tháng 4 là ngày gì đâu. Mình cũng giả bộ ngơ ngơ, cái xong rồi cũng năn nỉ thôi mà không đồng ý. Là ngay hôm đó không đồng ý. Đúng rồi, thì con gái tao đâu đồng ý ngay ngày đó đâu, tại vì tưởng nó nói giỡn không mà. Các bạn nữ đây có vậy không? Đó, thấy chưa? Vỗ tay. Sau cái lần đó? Dạ sau lần đó là ngày 2 tháng 4. Là qua ngày hôm sau? Dạ đúng rồi. Rồi qua ngày hôm Thì sau là sao? em quyết định tỏ tình lại nhưng mà không Cũng say may là sống. thành công. Rồi hôm nay Không may là thành công hả? Rồi sao? May bạn chắc là sao rung động hay cảm động gì đấy thì đồng ý. Hôm đó sao đồng ý em? Em không nghĩ là bạn của em lại tỏ tình lại, cũng nghiệm lại lúc trước có về rồi cũng dành thời gian cho mình, đặc biệt lại là dẫn mình ra mắt với bạn bè, với lại dẫn về nhà chơi một cách nghiêm túc như vậy đó chị, là mình cũng thấy thương đó, nên mình động lòng. Sau cái lần đồng ý hẹn hò đó là chính thức quen nhau, nhưng mà mới là quen nhau Qua điện thoại thôi. Khi nào hai bạn mới gặp nhau và cái hai bạn có nhớ cái nắm tay đầu tiên là lúc nào không? Tháng 7 tháng 8 năm 2015 á, qua cái dịp đám cưới em cũng tranh thủ chạy về được chút xíu. Đám cưới xong thì đám bạn cũng có rủ đi tiếp đi hát karaoke. Trong quán ca thì mình có nắm tay. Để tôi tả lại khung cảnh đó. Phòng karaoke đèn vàng vàng hơi mờ mờ một chút xíu, nhạc thì sập sình, lén lén nắm tay trong đêm. Vậy đó hả? Rồi lúc đó là vậy luôn á hả? Rồi nắm tay được rồi thì mình phải tiến tới nữa chứ. Lúc đó sau 2 tháng nữa thì em về phép em cũng bạo gan một tí thì hôn bạn. Nhưng mà vậy thì hai bạn chưa có cái thời gian để tìm hiểu về nhau, không có gặp nhau nhiều, không có hiểu hết tính cách của nhau, thì đến khi nào hai bạn mới thực sự có cái thời gian để tìm hiểu nhau để mà mình cái tình cảm của mình nó phát triển? Dạ thì cũng đợt em về phép cũng được vài ngày, nhiều ngày đó. Thì hai đứa cũng đi với nhau suốt rồi, cũng em cũng qua nhà Thảo chơi và Thảo cũng qua nhà em chơi, thì nó cũng gắn kết. Xong rồi đến lúc mà em xuất ngũ về đó thì coi như là hai đứa chính thức là ở bên nhau rồi, nghĩa là tại nhà cũng gần á. Bây giờ cứ đi đâu có nhau hết. Rồi khi mà mình dắt về gia đình thì gia đình có phản đối gì không? Em dắt Thảo về gia đình em thì không có phản đối gì. Người nhà cũng chọc ghẹo là con dâu này cũng vui. Còn gia đình Thảo thì sao? Em dắt bạn em về thì em thấy có vẻ như bạn em hơi ngại. Ngại là ngại cái gì? Em thấy mặt căng thẳng lắm.
Không, tôi hiểu cảm giác đó lắm. Như vậy là cũng phải quen nhau cỡ gần 1 năm thì em mới xuất ngũ đúng không? Yêu Rồi. xa 2 năm lận á chị. Yêu xa 2 năm. Thời buổi này, thời buổi nó cái gì đó cũng phải thực tế, nó phải bên cạnh. Thì phụ nữ á, như chị biết là phải cần cái nhu cầu là chăm sóc quan tâm. Vậy thì cái động lực nào để mà em chờ bạn ấy 2 năm yêu xa? Trong 2 năm đó không ai tán tỉnh em sao? Dạ vẫn có chứ chị, nhưng mà tự dưng mình nghĩ có một người ở xa đang chờ mình đó chị, nên là em thấy thương lắm. Nhưng mà bạn có lo không? Tại vì bạn là người đi xa mà bạn ở trong cái môi trường là quân đội, còn trong cái đó bạn mình ở đây thì có như đi làm rồi hàng ngày gặp gỡ rất là nhiều người, thì bạn có bao giờ bạn lo rằng là Thảo sẽ tìm hiểu ai khác không? Ghen không? Có lo, nhưng mà tại em cũng tin tưởng, em thấy tính cách của bạn rất là được, rồi lại ngoan nữa, cứ đi làm về thì làm về nhà thôi. Bạn bè em cũng nói vậy. Có bao giờ ghen không? Ghen vu vơ thôi. Vu vơ là làm sao? Là dạng như nửa nửa ghen nửa đùa ấy. Gia đình của Thảo không có ý kiến gì về việc là Tiến nhỏ tuổi hơn mình 1 tuổi sao? Dạ có chị. Mới đầu thì Tiến đi nghĩa vụ như vậy á, thì em cũng về em tâm sự với mẹ em á, xong rồi cho coi hình á chị, để hỏi thăm dò ý kiến của mẹ coi là sao á. Thì mẹ nhìn hình thì mẹ cũng khen là đẹp trai. Xong rồi cái mẹ mới kêu là đi hải quân về sợ là về rồi á thì có bạn gái khác không có quen em nữa. Mà con gái thì như vậy sẽ không được á chị. Xong rồi em mới nói với mẹ là lo cái gì, yêu 100 chọn 10 lấy 1. Hả? Tỷ lệ gì mà thấp dữ vậy? Mới là tìm hiểu thôi chứ đã cưới đâu mà lo. Lúc đó em vẫn chưa xác định đây là cái người đàn ông của mình. Mà thật ra em thấy như thế này nè, cái điều mà em luôn luôn băn khoăn á là cá nhân em không có tin vào cái chuyện yêu xa. Bởi vì những người yêu xa là thường là họ phải trải qua 2 cái cú sốc rất là khác nhau. Cú sốc đầu tiên á là họ đã phải vượt qua rất là nhiều thứ để mà chấp nhận cái chuyện là yêu xa. Rồi cú sốc thứ hai là khi mà họ hết cái giai đoạn yêu xa đó, họ quay trở lại bên nhau thì họ là phải chấp nhận lại cuộc sống của nhau. Thì có bao giờ các bạn gặp khó khăn khi bạn quay trở lại gặp nhau và ở lại bên nhau không? Dạ thì cũng có. Lúc mà mình yêu xa thì mình thấy tự do, là muốn làm gì cũng được. Đúng rồi. Còn về đây thì mình đi chơi với bạn bè thì em cũng phải nói qua Thảo một tiếng. Thảo duyệt thì mới cho đi. Rồi xin phép nếu đó. mà không cho thì đi lén. Hả? Triệu Lan. Vậy thì có lần nào hai bạn có một cái cãi vã, một cái xích mích nào lớn trong cái chuyện mối tình của mình chưa? Hình như là không á chị. Em nghe mấy bạn em nói yêu xa khó lắm, mà cũng không có được suôn sẻ đâu. Nhưng mà tụi em yêu xa rất là dễ thương luôn á chị. Khi mà lao đầu vào công việc thì có những cái thời gian rảnh rỗi á, mình dành cho nhau thì nó rất là quý. Đến khi về á, thì tụi em cũng có thỏa thuận với nhau á, thì sẽ tìm hiểu trong vòng 1 năm để cho hai bên có sự lựa chọn. Cái cảm giác mà mình trải qua cái việc yêu xa 2 năm rồi á, thì mình tự dưng mình cảm thấy như mình trân trọng những cái thời gian gần bên nhau lắm. Có xích mích, có cãi nhau, nhưng mà sau cái xích mích cãi nhau thì tụi em rất là bình tĩnh, tụi em ngồi lại nói chuyện với nhau. Giống như em nói lúc đầu là giờ anh một anh chàng là cũng trưởng thành ha, cao ráo đẹp trai, tóc da đồ nâu rồi, thì có khi nào ảnh lung lạc với một đối phương nào khác mà khiến em phải ghen tuông rồi không? Giống như mẹ nói là đi về là mình chờ đợi vậy, có chắc nhiều khi là có những cái sự thay đổi trong tình yêu á. Em cũng có nói với Tiến cái việc mà tìm hiểu một người khác á là vấn đề bình thường, không có gì hết. Tại vì tụi mình đang yêu nhau, phải thấy được là đối phương phải là người hạnh phúc thật sự thì mới là yêu nhau thật. Nếu như mà anh mà có một người khác mà tốt hơn em mà anh cảm thấy hạnh phúc thì em sẽ ủng hộ. Điện thoại của anh Tiến reo lên hoài à. Xong rồi lúc đó anh Tiến đang bận thì em định cầm lên để đưa thì em thấy rất là tức luôn đó chị. Đọc sao giống nhắn tin với mình quá. Sao em đọc được? Em giận lắm, em im lặng, em không nói gì hết. Tiến ra Tiến nói em là có chuyện gì, bây giờ phải có chuyện gì nói ra thì mới biết được. Cái thì em mới mở cái tin nhắn đó lên thì em mới cho Tiến coi. Thì xong rồi Tiến nói ôi giời ơi, cái tin nhắn này cả mấy năm rồi giờ mới đọc. Ủa sao Tiến không tin nhắn mấy năm sao còn nằm trong điện thoại là sao? Nhắn cho ai, nhắn đến lúc nào? Tin nhắn trên Facebook vậy. Thì lúc đó em học đại học thì cũng có quen mấy cô bạn đó, thì cũng vậy như là chúc em ngủ ngon hay gì đó. Xong rồi vô tình cái cô bạn đó lại mới vừa chat đây, thì cái tin nhắn được trước nó chưa có trôi sang trang vậy. Cái là bạn thấy mở điện thoại lên thấy sao chúc em ngủ ngon, bắt đầu giận. Xong rồi em mới chỉ ra nè, nhìn ngày tháng ngày giờ xem. Bắt đầu bạn còn không tin nữa, kêu em là anh là IT, anh hack được ngày giờ Facebook đó. Hả? Bạn mà hack được Facebook mà đâu có còn ngồi đây nữa. Xong rồi cái là cũng phải lên Google coi có đổi được ngày giờ tin nhắn Facebook không. Trên Google nó không mới tin. Bạn tin Google mà không tin người yêu mình đó. Rồi cú đó là giận nhau dữ không? Cái lúc đó em cảm thấy mắc cười lắm. Tại vì mình bị quê mà chị. Cái xong rồi là làm lành luôn. Giống như trái cây thôi, chín thì phải gặt hái thôi chị, nghĩa là yêu nhau rồi thì phải tiến đến hôn nhân thôi.
Mà chắc chưa các bạn kiểu như là người kia có một cái tính xấu gì đó mà mình mong muốn cái thay đổi không? Thì bạn hay cãi bướng lại con gái mà, thì hai đứa cũng cãi nhau linh tinh vậy thôi. Khuyết điểm của Tiến là như thế nào? Cái tính cách là sôi nổi á, mà đi nhậu nhiều lắm. Thế còn xác định ngày cưới chưa? Khoảng ngày 20 tháng 1. Chưa cầu hôn mà em cũng chịu ngồi tính ngày cưới nữa hả? Mấy cặp này ngược sao hả chị ơi? Nhà em với nhà Tiến cũng rất là thân với nhau á. Mà cuộc sống thì hai bên cũng giống nhau. Nên là em không phải yêu là yêu mỗi người này không đâu chị. Mình phải yêu hết về những cái gì thuộc về người đó chứ chị. Anh ít nhậu lại, hiểu em nhiều hơn, phải nhường nhịn em, cho em thắng hoài luôn mặc dù là em sai. Này sao giống dằn mặt quá vậy? Điều mong muốn của anh bây giờ thì là cũng nhân dịp chương trình này có chị Cát Tường và anh Quang Bảo là như người làm chứng đi, thì anh nhân dịp hôm nay anh cầu hôn với em. Wow, làm gì vậy? Trời ơi, tính đốt phim trường hả? Đừng nha. Làm vợ anh nhé. Thật hả? Thật. Thì em đồng ý. Sao còn phải hỏi thật hả nữa? Mỗi lần em có em bị căng á, phải hỏi lại cái gì không? Nhưng mà sao cô này có hay mất niềm tin, phải hỏi lại một lần nữa. Phải hỏi cho chắc chứ chị. Thôi nói chung là hôm nay có sóng truyền hình, có tất cả mọi người ở đây, đặc biệt là có chị với em làm chứng nữa, cho nên hỏi lại để người ta trả lời cho nó chắc ăn đó mà. Hiện tại bây giờ em cảm thấy như thế nào? Dạ em Đâu lúc thấy này? rất là vui, bất ngờ, không biết bạn em làm ảo thuật từ khi nào. Ủa em không biết là anh biết ảo thuật hả? Em cũng không biết nữa. Thôi nhưng mà Bảo nghĩ rằng là trong một mối quan hệ đúng không, dù quen nhau 2 năm mấy rồi nhưng mà đôi khi chúng ta vẫn tiếp tục làm những cái điều bất ngờ dành cho người chúng ta yêu, thì đó là cái cách mà giữ lửa với mối tình của mình. Thì chị khuyên hai em là nếu mình thật sự yêu thương nhau đôi lúc phải nhường nhịn nhau một chút. Em không thể nào là lúc nào cũng đòi thắng, không phải, có những lúc mình cũng phải thua. Dạ. Đúng không? Người ta nói là lạc mềm buộc chặt, thì nhiều khi mình cứ thua một chút xíu mà mình giữ được người đàn ông của mình. Bây giờ yêu nhau thì có thể ảnh nhường nhịn em, nhưng mà cưới nhau về đôi lúc á, mà em cứ nũng nịu như vậy hoài đôi lúc sẽ làm cho người ta cảm thấy bị căng thẳng trong cuộc sống. Thì chị mong rằng là mình điều chỉnh một chút để mà cảm thấy là hòa hợp với nhau, yêu nhau nhiều hơn và xây dựng cái mái ấm cho mình. Mỗi lần đến cái phần này tôi thích dữ lắm. Thích lắm phải không? Biết đâu các bạn là một trong những người may mắn để nhận về cho mình rất là nhiều những cái phần quà có giá trị của chúng tôi đúng không? Đầu tiên giới thiệu với các bạn, chúng tôi có một cặp nhẫn cưới đến từ Hưng Phát USA trị giá là 18 triệu đồng. Chúng tôi còn có là một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ áo cưới Milan trị giá 16 triệu đồng. Chúng tôi có một phiếu mua hàng đến từ Hưng Phát USA trị giá 3 triệu đồng. Còn có một thẻ xem phim đến từ Cinebox giúp cho các bạn có thể giải trí trị giá 1 triệu đồng. Và đặc biệt, đây là những cái phần quà mà chúng tôi luôn luôn rất là yêu thích, đó chính là 4 bình sữa để chờ các bạn ở phía trước các bạn nha. Xin mời hai bạn hãy đặt đôi bàn tay của mình lên vòng xoay may mắn của chúng tôi và để các bạn tìm ra xem phần thưởng dành cho các bạn là gì nha. Xin mời. Yeah. Liệu rằng là một cặp nhẫn hay là một bộ hình cưới đây? Ảnh cưới. Tôi không nhìn đâu. Ôi rồi. Tôi không Ôi tôi chụp ảnh cưới. Yeah, xin chúc mừng các bạn. Chúc mừng rồi cô dâu Trời trẻ ơi. trúng này món quà của mình. Nhận được về cho mình là một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 16 triệu đồng đến từ áo cưới Milan. Xin chúc mừng. Chúc mừng hai bạn. Thưa quý vị, và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay quý vị nhé. Xin mời. Xong rồi anh quay xuống lớp, anh cười thật là tươi. Xong rồi em cứ thấy lấp lánh chiếu vô mắt vậy. Trời ơi, xong rồi em bảo chết rồi, trúng tim rồi. Và ngay bây giờ chúng ta chào đón cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Xin mời. Rồi, chào hai bạn. Hai bạn. Xin chào tất cả mọi người, xin chào chị Cát Tường và MC Quang Bảo. Thì mình tên là Việt Tâm, thì mình sinh năm 1987. Thì hiện nay mình đang công tác tại trường Đại học Ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh. Mình là giảng viên. Dạ, em xin chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo. Em tự giới thiệu, em tên là Thu Hà, em sinh năm 1995. Em hiện đang là giảng viên. Từ từ nha. 87 tuổi mẹo, 95 tuổi hợi, cách nhau 8 năm. Ủa? 8 năm? Hợp, cách nhau 8 năm hợp. Sinh 95 mà là giảng viên rồi á. Vậy là em tốt nghiệp xuất sắc hả?
Dạ em vừa tốt nghiệp vào tháng 7 năm nay. Bạn tốt nghiệp là lại giỏi và cũng thuộc là cái top đầu của trường. Sao em biết? Dạ tại vì nó như cái câu chuyện nó như thế này. Thực ra là bạn này á là sinh viên của em. Tình thầy trò bây giờ khai đi, yêu nhau từ khi nào? Câu chuyện nó bắt đầu nói chung là cũng là xa xưa, khoảng cách đây 2 năm. Rồi mình được phân công giải một cái lớp cho sinh viên năm 3. Rồi vô tình thì bạn này học lớp đấy. Chắc cái mời bạn nói tiếp. Thì câu chuyện của em là như thế này. Khi mới vô trường á, là khoảng năm nhất, năm 2 là em thường hay dò hết cái profile của giảng viên trong trường. Chi vậy em? Dạ, tại vì em muốn biết là trong khoa mình có những thầy cô nào. Rồi nói chung để em chuẩn bị tâm lý trước. Rồi sau đó thì em có nhìn thấy profile của anh ấy. Thì nói chung lúc đó cũng không ấn tượng gì nhiều. Tới khoảng năm 2 thì khoa của em là có đại hội đoàn khoa. Sau đó thì em vô cái đại hội đoàn khoa đó thì em cũng có thấy tên của anh ấy trên cái slide. Hôm đó anh làm bí thư đoàn khoa của khoa em. Em nói thì thầy này là vừa trẻ lại vừa có tài nữa. Tại vì em thích những cái người mà làm trong cái hoạt động đoàn khoa. Tính cách của em thì nó hơi trầm nên em rất là thích những người mà sôi nổi. Rồi tới năm 3 thì em vô tình học lớp của anh ấy. Nghĩa là 3 năm, năm 1, năm 2 là mới có gieo thôi, tới năm 3 mới gặp. Coi như là tìm hiểu từ ngày đầu tiên đi học, xong rồi tới năm 2 là thấy cái tên, xong rồi năm 3 mới được gặp mặt. Hồi cái lần đầu tiên, ngày đầu tiên em đi học trong lớp á, lúc đó em cũng đang lúi cúi làm gì phía dưới á. Xong rồi anh mới bước vô lớp thì em nghe thấy tiếng mọi người như kiểu là tập trung vào giảng viên. Thì em cũng ngước nhìn lên. Thì lúc đó em thấy anh bắt đầu đi từ cửa lớp đi vô. Mà trời lúc đó em thấy giống như là nó bừng sáng nguyên cả một bầu trời. Vậy là bừng sáng rồi đó hai em? Dạ bừng sáng luôn. Xong rồi anh quay xuống lớp, anh cười thật là tươi. Xong rồi em cứ thấy lấp lánh chiếu vô mắt vậy. Trời ơi, xong rồi em bảo chết rồi, trúng tim rồi. Ủa là lần đầu tiên nhìn là em thấy trúng tim luôn? Dạ. Sao em gan vậy? Người ta thầy em mà em không lo học hành mà em học trò mà em gặp lần đầu tiên mà em trúng tim là sao? Tại vì em là rất là thích những người con trai như kiểu đeo mắt kiếng. Rồi nói chung là nụ cười có duyên. Rồi lúc đó em làm gì? Em có cho anh biết, em có đá xi nhan bật đèn rồi gì không? Dạ không. Em thì tại cái tính của em nó trầm lắm nên em thấy vậy em đứng hình. Em có đứng hình vài giây. Sau đó em mới làm tiếp mấy cái công việc mình đang làm vậy thôi. Lúc đó còn biết gì nữa chị ơi. Giấu trong bụng phải không? Này là nó nổ lụp bụp trong này thôi mà giấu phải không? Em nói thiệt, lúc đó mà nghe tiếng sét đánh cái đùng cái hơi là tóc chưa dựng lên là mai lắm rồi đó. Còn thầy, lúc đó thầy có ấn tượng gì với cô học trò này không? Ra ấn tượng thì nó cũng không có gì nhiều hết. Tại vì vô lớp thấy bạn đông này quá. Cũng ngồi bàn đầu nhưng mà cũng không phát biểu không gì hết, thì cứ lúi cúi học. Thì mình cũng cố gắng hoàn thành nhiệm vụ xong xuôi hết tất cả lớp đấy. Thôi nói chung là xong xuôi hết lớp đấy rồi cũng vẫn chưa có gì. Thì tới khi nào mới là nhưng mà nó có ấn tượng rồi. Thực ra thì bạn Hà này cũng dễ thương quá. Dễ thương như thế nào? dễ thương Nói chung nhưng mà là đúng cái style mình thích. nhưng mà học trò. Nhưng nói chung thì cảm xúc trong người luôn. Rồi cũng là hai người đều giấu. Nên tất nhiên rồi. Thì đến lần nào mới là chính thức hai người mới hẹn hò với nhau? Ai là cái người dám mở lời cho đối phương biết là mình thích đối phương, trong khi có một cái rào cản ranh giới vô hình là kiểu như thầy trò? Chung thì nó cũng có một chút xíu cái mèo trong đây chút xíu, là bạn ấy tham gia vào một cái lớp đội tuyển tin học của trường. Thì lúc đấy thì Tâm cũng là đang là gọi là giảng viên để mà huấn luyện cho các bạn. Thì mới tạo một tình huống nhỏ nhỏ thôi. Đó là mình đang cần thầy đang cần một cái chuyện này, bạn nào giúp với. Xung phong hả? Dạ thì cũng bạn này xung phong. Bắt đầu là hai bên có vẻ như đã thích nhau. Có ngầm hiểu rồi. Cái gì đó là Rồi là cuối cùng, nhưng mà em được phụ việc cho cái người mà em gặp cái nhìn đầu tiên là em đã bắn điện chiếu, lúc đó cảm giác em như thế nào? Thì bắt đầu anh mới ra cái chiêu là nhờ giúp đỡ đó. Thì em cứ suy nghĩ trong đầu là trời không biết mình có nên nhắn tin không. Tại vì em nghĩ là chắc cái lần đầu tiên mình nói chuyện phải là một cái lần nào đó như kiểu là nó hay hơn là cái chuyện mà giúp đỡ trong công việc như vậy. Thì em cũng phân vân lắm. Thì tự nhiên có một cái con bé trong lớp
nó cứ chạy lên nó thầy ơi em làm được cái này, em làm được cái này để em làm cho. Thế Nổi máu lên liền. chết rồi, con bé nó rứt trước rồi, giờ mình phải làm sao. Em cứ đấu tranh một hồi xong rồi em mới quyết định là nhắn tin. Em có kèm thêm một câu là mặc dù biết là bé đó đã giúp rồi nhưng em cũng muốn giúp thêm một chút. Rồi bao lâu nhau hai người mới nắm tay nhau? Khoảng 3 tháng sau. Hai người không có ngại là ở trong trường ta để ý hay là học sinh trong lớp dòm ngó hả? Dạ không, tại vì đây là bí mật, không có để ai biết hết, rất ít gặp nha. Rồi giấu tới bao giờ mới là cái thời gian hẹn hò bí mật đó kéo dài bao lâu? Chắc cũng khoảng cả năm nữa. Rồi bạn cả năm đấy, rồi sau đó bạn ấy tốt nghiệp thì là mình công khai thôi. Cái cảm xúc mà phải lén lút bí mật nó như thế nào? Nó hồi hộp, nó đã lắm luôn á chị. Làm gì nó lén mình thích lắm. Thật ra ở trong trường thì mình mới kín đáo thôi. Còn nói chung bạn bè bên ngoài rồi ba mẹ này kia cũng biết. Cũng biết. Nên gọi là giấu thì cũng không hẳn là giấu. Nhưng mà mình phải làm sao cho nó tế nhị. Coi như là hạn chế cái việc ở trong trường thêm tình cảm với nhau thôi. Nhưng mà còn Hà thì sao? Bởi vì lúc đó Hà còn đang đi học, mà đây là một cái người mà đang là thầy của mình nữa, thì khi mà về nhà thì ba mẹ có ý kiến gì không? Câu hỏi đầu tiên mà ba em hỏi em là thế anh nó tuổi gì? Xong rồi em nói là tuổi con mèo. Xong rồi ba nói hớp tán hớp, được. Em nói rồi, mèo với heo hợp lắm. Ba mẹ em thì cứ thấy cho quen thôi, tại vì hợp tuổi rồi thì không có vấn đề gì cả. Có rồi tới cái lúc nào mới gọi là một cái dấu ấn rồi là hai người chính thức công khai tình yêu? Trước khi đó thì em cũng rất là muốn công khai luôn rồi. Nhưng mà anh thì nói là thôi thì đợi em tốt nghiệp, để như kiểu là lúc đó em thì cũng hết là sinh viên trong trường, thì lúc đó mình công khai thì cũng sẽ không có ai nói gì hết. Thì cái ngày mà em tốt nghiệp chính là cái ngày mà em công khai. Bây giờ từ cái ngày mà bắt đầu biết nhau rồi quen nhau cho đến cái ngày mà công khai là gần 1 năm trời đó. Nhưng lúc đó em có cảm giác là em bị khó chịu không? Tại vì anh nghĩ là đối với là các bạn nam á thì các bạn có chuyện có công khai người yêu mình trên Facebook hay không, cái chuyện đó bình thường. Tại vì miễn sao mình ở bên cạnh người yêu mình là được rồi. Nhưng mà còn các bạn nữ lại khác. Các bạn nữ luôn luôn muốn là coi như được mọi người thấy được cái tình yêu mình đang rất là dễ thương, đang rất là đẹp, mà phải chịu cái thời gian là 1 năm trời. Thì bạn nghĩ làm sao? Trời, lúc đó em cũng nói chung là cái thời gian nó cũng rất là khó chịu. Tại vì trong lúc mà quen anh ấy thì cũng có thời gian em đi học, mà trên lớp thì cũng hay nhắn tin lắm. Em cũng ngồi gần bạn bè nữa, mà mỗi lần nhắn tin thấy bạn nó cứ hay nhòm qua. Mà em thì sợ như kiểu là bạn nhìn vô cái avatar mà thấy được ảnh là trời, lúc đó em cũng đau tim lắm. Tại vì có mấy đứa cứ hỏi trời đang nhắn tin với thầy hả? Xong rồi em bảo đúng rồi, có việc học. Có việc học nên mới nhắn tin nữa. Xong rồi em cứ phải nép qua một bên, em nhắn vậy nè. Nói thì nói chứ cũng mới có 20 mấy tuổi à. Đúng rồi. Là có 22, hiện giờ mới có 22 tuổi là sẽ còn những tính là vu vơ, giận hờn, hơi con nít nè. Thì hai người chắc chắn sẽ có những cãi vã, những cái xung đột trong cuộc sống với nhau đúng không? Thật sự thì em không có biết giận hay là nói chung là chưa có giận nhau bao giờ luôn. Chưa từng cãi nhau luôn. Thực ra đây tôi nói cái này cho tôi tâm sự riêng với lại bài Tâm thôi. Tâm đừng có coi như cái vấn đề này là một áp lực tâm lý nha. Thường thì mình quen mấy bạn sinh viên á, mấy bạn còn rất là trong sáng, rất là ngây thơ. Tại vì các bạn chưa có đi làm á, nhưng mà rồi khi mà ra một cuộc sống mà nó vùi dập mấy bạn một vài lần rồi đó, thì tâm lý các bạn sẽ rất là khác. Và đôi khi các bạn sẽ biến chuyển tâm lý của mình và không còn yêu mình nữa. Bạn có sợ điều đó không? Thật ra điều này cũng sợ chứ. Nhưng mà thực ra tới đầu năm tư là bạn Hà đã đi làm rồi. Bạn Hà đi làm ở một công ty chuyên về tư vấn giải pháp hệ thống thông tin. Và trong thời gian này đúng là nó cũng có một số khó khăn. Là bạn đi làm có một số dự án bạn cũng đi làm xa, cuối tuần mới về. Rồi cũng gặp nhau được chút ít rồi lúc bạn đi làm thứ đấy rồi cũng ăn uống không được rồi áp lực công việc rồi đủ thứ dậy đất nữa, rồi bạn cái điện thoại về lúc mệt này kia, trời, ở đây cũng lo quá trời quá đất luôn. Nhưng mà tôi nói thiệt, bạn đừng buồn nha. Chứ bạn gái bạn là vừa nhỏ nhắn, trẻ trung, xinh đẹp nữa. Chắc chắn là phải có nhiều người theo đuổi. Vệ tinh coi như là xếp hàng dài luôn á chị. Có chưa? Tất nhiên là phải có những vệ tinh theo bạn Hà. Nhưng bạn Hà này có bật cái chế độ phòng thủ khá là hay. Phòng thủ sao em? Dạ em được cái là người ta nhắn tin tới em á, em cũng không bao giờ trả lời. Gọi điện mà số lạ một cái là em không có nghe. Nhưng mà nếu mà gọi 2-3 lần thì chắc là mình phải nghe rồi, chắc là có chuyện gấp. Nhưng mà ví dụ các bạn nam mà nhắn tin Facebook á, em cũng không bao giờ trả lời luôn. Nhiều khi em để trôi cho tới khoảng 3-4 năm trời á. Xong rồi lâu lâu người ta nhắn thêm một cái lần nữa vào cái năm nay rồi
thì em thấy thôi cũng kỳ kỳ nên em mới trả lời lại một cái. Đó là lâu lâu thôi. Em còn có đợt- nghĩ là đến một lúc nào đó em trả lời lại một cái là em dính luôn không? Em cũng bùm chết như cái lần đầu tiên em gặp thầy vậy đó. Dạ thường thường em trả lời đúng một câu duy nhất, sau đó em lại mất tích luôn. Câu gì? Là ví dụ bạn chào thì mình lại chào bạn, Rồi xong hết. rồi hết. Em không Không, bao đây giờ chị giữ đang lại hỏi được. là em có nghĩ đến một lúc nào đó tự nhiên em gặp một cái đối tượng nào đó khác, một ông thầy nào khác, hay một MC Quang Bảo hay chẳng hạn, một cái anh nào khác đó mà cũng đeo mắt kiến giống như là anh thầy giáo này, rồi tự nhiên trái tim em cũng rung động, rồi em cũng bùm chéo rồi em đi theo ông ta em bỏ anh này luôn. Em nghĩ tới ngày đó chưa? Dạ cái này thì em cũng chưa nghĩ tới. Tại vì em rất là khó thích một người nào khác. Nhưng bây giờ là em thích hay là em yêu? Dạ yêu. Em biết yêu là thế nào chưa? Đây là tình đầu tiên của mối tình đầu tiên của em hả? Em cũng không biết định nghĩa mối tình đầu tiên là như thế nào nữa. Là cái cảm giác mà em nhìn người ta cái em bị giật vậy đó. Vậy đây là lần đầu tiên. Dạ. Bạn mới 22 tuổi cũng thật ra nếu mà như mà ở ngoài bề ngoài thì nhìn nó nhí nhảnh lắm, nhưng mà nếu như thực sự va chạm, thực sự mà trong cuộc sống này thực sự bạn rất là chững chạc, bạn hiểu rằng đến lúc nào cần thiết phải làm cái gì, nói gì như thế nào là bạn cũng rất là chững chạc, mình rất là tin bạn. Hai bạn có dự định gì cho cái đám cưới hay là cái tương lai của mình chưa? Chắc chắn là sẽ cưới nhau rồi đấy, và cũng dự tính là khoảng sau Tết năm sau 2018 là cũng sẽ bắt đầu là cưới đó. Có nghĩa là mình mới dự định thôi. Dự định Hai bây hai giờ gia đình đã gặp đang mặt chuẩn nhau bị chưa? để lên chi tiết. Nhưng mà rồi hai gia đình có biết cái chuyện này chưa? Hai gia đình là cũng biết rồi, hai gia đình cũng thúc rồi. Cũng hối thúc luôn. Dạ. Bạn mới có 22 tuổi thôi đó mà gia đình hối thúc rồi đó hả? Ôi cái này ba mẹ em còn kêu là trời ơi 22 tuổi là già rồi. Hả? Hồi xưa ba mẹ mẹ em có 19 tuổi là lấy ba em rồi. Nhưng mà thầy giáo có mình suy nghĩ kỹ là mình thấy mình có còn những cái khó khăn nào để tiến tới cái cuộc sống vợ chồng không? Đúng là nó cũng có một số cái khó khăn về ví dụ để mà sống chung với nhau, hy vọng là chắc là hai đứa sẽ vượt qua được hết. Em có cái điều gì mong muốn người vợ tương lai của mình sẽ thay đổi không? Bạn Hà thì có một cái là trong một số công việc, kể cả cuộc sống, lâu lâu bạn hơi mất tự tin, nhưng mà cái cách an ủi của Tâm đó là nhiều khi nó lại không có được lãng mạn, tại mình nhiều khi mình thực tế quá, thế là mình lại không an ủi được một cách đúng tâm trạng của bạn, thế là bạn cũng hơi buồn buồn. Thầy giáo nè, rất là may mắn thấy không? Có một cô học trò xinh xắn đáng yêu sắp sửa làm vợ của mình. Mà mình thì có những cái vô tâm. Bây giờ có chương trình đây thì mình có biểu hiện gì đó để cho bạn gái người ta cảm thấy sung sướng chút xíu chứ. Tại vì từ trước tới giờ cũng anh nói thiệt là anh chưa tặng hoa cho em. Thì hôm nay thì cũng muốn tặng bó bông, bó hoa, xin để thể hiện tình cảm. Cảm ơn. Trời ơi. Nói thiệt với hai bạn, ngày hôm nay trước khi mà thực hiện chương trình này chúng tôi đã được biết về thông tin của hai bạn và chúng tôi có những cái vai trò là phải cố gắng làm sao để mà moi móc câu kéo câu chuyện của các bạn để mà chúng tôi có thể gọi là cho các bạn thấy rằng cái chuyện hôn nhân không phải là một cái chuyện nó dễ dàng, đúng không? Và đặc biệt là Hà còn rất trẻ như thế này, nhưng mà sau khi những câu hỏi thì các bạn có thể nói rằng là luôn luôn nhìn nhau mà ánh mắt trìu mến. Nhưng mà chính vì nhờ như vậy là bạn đã có một cái người chồng tương lai rất là chững chạc, đúng không? Anh ấy sẽ là một cái bờ vai vững chắc để cho bạn sẽ dựa vào. Xin cảm ơn chị Cát Tường với lại MC Quang Bảo rất nhiều. Xin được giới thiệu với Tâm cũng như là Hà, đây chính là vòng xoay may mắn của chương trình với rất nhiều những cái phần quà ở trên đây. Đầu tiên đó là một cặp nhẫn cưới đến từ Hưng Phát USA trị giá là 18 triệu đồng. Bên cạnh đó chúng tôi có một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ áo cưới Milan trị giá là 16 triệu đồng. Chúng tôi có một phiếu mua hàng đến từ Hưng Phát USA trị giá là 3 triệu đồng. Một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá là 1 triệu đồng. Và bên cạnh đó là 4 bình sữa rất đáng yêu và xinh xắn. Mời hai bạn hãy thử cái vòng xoay may mắn của mình xem nào. Bạn muốn gì? Muốn gì? Dạ em muốn Cái gì lớn nhất thì mình thích đúng rồi. rồi, nhẫn. Bọn bạn. Tất nhiên rồi. Xin mời hai bạn. Rồi, 1, 2, 3. Cặp đôi rất nhẹ nhàng. Ô May mắn là các bạn cũng đã nhận về cho mình là một phiếu mua hàng trị giá 3 triệu đồng đến từ Hưng Phát USA. Xin chúc mừng các bạn ạ.
Quý vị và các bạn thân mến, qua chương trình ngày hôm nay thì chúng ta có thể một lần nữa khẳng định lại sự tuyệt vời của tình yêu. Hai con tim của chúng ta đập chung một nhịp thì chắc chắn là hạnh phúc sẽ đến quý vị nha. Và thưa quý vị, những cặp đôi nào đang yêu nhau, đang tìm hiểu nhau và muốn tiến tới hôn nhân mà chúng ta còn những băn khoăn trăn trở gì đó thì hãy mạnh dạn đến với chương trình của chúng tôi để giải mã được tất cả những cái khúc mắc trong tình yêu của mình để tiến tới một cuộc hôn nhân tốt đẹp. Quý vị nhớ đón xem chương trình Yêu là cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Và nếu như quý vị có bỏ lỡ bất kỳ tập nào của chúng tôi thì quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV, và các bạn hãy nhớ ấn nút subscribe các bạn nha. Và bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị. Cưới. Sau đó khách trắng tranh không có ai hết, rồi thêm mở nhạc nhẹ nhẹ em mới rà tới, hai đứa bốn mắt nhìn nhau. Hai đứa ra ngoài ăn thì tình cờ có cảnh sát giao thông á chị, dí cướp chạy vô qua một cái xong rồi anh kêu em anh nhanh lên đi. Cái hỏi ủa làm gì vậy? Anh chở em đi ra coi cảnh sát bắt cướp. Hãy đến với Yêu là cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7